좀 좋대. Bây giờ hấp tặng và rất ăn.
Tiệt rồi. Tiệt rồi. Người chủ mất tiền tiền như là béo mất tiền lại lại mấy câu ngủ không ngờ không có vợ nhà vợ ngủ ở bên đấy ở nhà nó là gì ở bên đó. Không biết. Cái bọc này là có thích gì Chết rồi. Xin cảm ơn. Em bổ sung cái gì nữa không biết. Ôi yêu là đường không em đấy. Đây là quay còn đây là quay. Được không? Được không? Vừa mà cái lia lì la là có tao như phiêu chắc. Qua số 4, số 14. Con đi xe xa rồi. Đó, áo của Ken à. T-shirt. Wow. Ken. T-shirt for Ken. Ok. Cảm ơn bạn nhé. Thank you so much. Thank you for a wonderful gift. Wow. Oh my god. Nhiều thế này chứ. Dễ lên. Có biết họ ngồi thấp hay ngồi cao không?
bicycle. Bicycle. Go to bicycle. Go to school by. Ui, đau tim. Tìm thế nhỉ. Bicycle. She go to school by bicycle. I'm go to school by bicycle. Mình bóc tem thế nhỉ. Ten. Welcome. Theo chồng mà xe đạp nữa. Làm thì xa sát kẹt ở đấy lắm. Sắp được rồi bạn, đang lắp rửa. À, Đang lắp rửa xong cô này đến một tí. Con bông kêu. Nhìn không ra rồi. Sao mà nói không nghe nhỉ? Trước thế này. Ra là sao rồi? Ô bạn đưa cắt tao đường không? Hỏng rồi các bạn ơi.
No, no. Hoãn, phải chờ, quay. Qua à? À, cũng qua à? Ôi giời. Đâu, thế nào? Cái gì ấy? Bác yêu. Tên. Rồi, cái gì? Chẳng biết cái gì rồi. Cái kẹo mà. Ra rồi. Cái này là cái phần điện gì? Đâu? Cái này của Su. À, cái này của Su. Cái này của Ken. Đây. Đây của mẹ. Cái này của mẹ. Đây viết cả tiếng Việt này. Bóc của mẹ. Chỉ muốn cười thôi nhưng mà quà của em là gói này này. Đây, của em là cái này. Có tên mà. Đây, cái kia này. Cà phê. Đây. Ôi giời ơi. Gì đó, thật là. Là bằng dính à? Không biết cái gì rồi. Đâu, cái nào nữa? Cái này quà này đúng không? Quà này hộp này của mẹ này. Ok. Thank you. Danke. Wow, của em đây. Chưa bác à? Đợi anh Su về mới bác. Quà này đợi anh Su về mới bác. Ok, tí nữa nhá. Chờ anh Su về đã. Đây là cái gì đấy? Tấm huyết của nó. Con đi bớt để đừng buồn. Tất cả là tấm huyết. Nhiều ý tưởng đấy nhỉ. Cái tức là cái này à? Cái này có rồi mày nhỉ? Tao dùng bao giờ đâu. Được rồi. Cái này cái gì? Cái gì cũng muốn cho mà chết. Đây là các đồ. Danke. Bóc cái này á. Trời mẹ để vào một lần tay. Đây gì hả? Rồi. Cái ăn này hả? Này. Bóc đấy. Đây á. Ếch. Cái ai cũng có phần nó đây.
Ngon. Ngon. Cho cảm nhận đi ngon thì sao được rồi. Ngon không? Nó ngon. Bình thường à? Trẻ con không biết nói dối. Đây nhận nãy rồi. Đi chơi không? Đi không? Đi thử xe đạp không? Đi. Nào. Đi. Không biết quạt à? Goodbye. Go to go. Go in. Đúng rồi. Không dám mà không quật được đâu. Dám vào mà nó mới không quật. Khuya. Wow. Cái cốc. Ơ? Cái gì trời? Gì cái này? Ken sao vậy? Cô bánh, ba bánh kẹo gì đấy? Ken đây ảnh đẹp không lấy để lấy ảnh này. Như có cái Đây cũng kẹo. ui kẹo chim chim ấy. Không bao rồi, không ngon rồi. Cái này. Cái loại là đủ không? Anh chưa ăn nào nào. Đây, nhiều loại. Đủ không? Hay đủ nhiều? Cảm ơn hả? Sao cái có cái này anh không có nhỉ? Một cái rất ngon lắm. Để làm gì đây? Để tôi ngon. Tôi bạn ấy của tôi. Cô ra. Đâu? Con đi đây. Có tính gì? Là rất giống xe đạp. Đấy. Không phải. Cảm giác rất giống anh. Rêu. Không nghĩa là nó không tràn ra được rồi, không ướt trên được rồi. Còn ok. Bật nó. Để nhanh hơn. Vâng ạ. Cái này chỉ tạo bao nhiêu là cái lộc chứ.
goodbye, goodbye. Đâu sổ hết rồi. Làm á. Ít được nhiều. Cho nhiều vào nhá.